chào quý vị và các bạn đang theo dõi Kỷ Nguyên Công nghiệp mới, chương trình tin tức chuyên biệt về các khu công nghiệp và hệ sinh thái sản xuất tại Việt Nam. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ từ thứ Hai đến thứ Sáu hàng tuần trên VTV9. Ngay bây giờ, hãy cùng điểm qua những thông tin nổi bật nhất. Nhóm điện tử linh kiện lần đầu vượt mốc 10 tỷ đô la Mỹ mỗi tháng, đóng góp lớn cho tăng trưởng xuất khẩu năm 2025. Đặt kinh tế tư nhân làm trung tâm tăng trưởng, Việt Nam phấn đấu có 2 triệu doanh nghiệp hoạt động vào năm 2030. Phát triển khu công nghiệp sinh thái trở thành trụ cột trong chiến lược tái cấu trúc ngành công nghiệp thành phố Hồ Chí Minh. Kính thưa quý vị, xuất khẩu máy tính linh kiện điện tử liên tục lập kỷ lục cùng với dòng vốn FDI công nghệ gia tăng rõ rệt trong giai đoạn 2019 đến 2025. Theo Hiệp hội Doanh nghiệp FDI, Việt Nam vẫn giữ được sức hấp dẫn ổn định trong làn sóng tái cấu trúc chuỗi cung ứng toàn cầu. Chỉ riêng lĩnh vực chip bán dẫn, Việt Nam đã thu hút hơn 170 dự án với tổng vốn gần 11,6 tỷ đô la Mỹ, từng bước hình thành hệ sinh thái bán dẫn. Cơ cấu FDI cũng chuyển dịch theo hướng chất lượng, tăng tỷ trọng ở công nghệ cao, công nghiệp xanh, năng lượng tái tạo và kinh tế số, tạo nền tảng cho mức giải ngân FDI cao hơn trong năm 2026. Theo số liệu của Cục Hải quan, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam trong tháng 12 năm 2025 đạt trên 44 tỷ đô la Mỹ, tăng 12,6% so với tháng trước. Trong đó, nhóm máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện lần đầu vượt ngưỡng 10 tỷ đô la Mỹ mỗi tháng, nâng tổng trị giá xuất khẩu cả năm 2025 lên trên 107 tỷ đô la Mỹ. Nhóm hàng này chiếm khoảng 23% tổng kim ngạch xuất khẩu của cả nước, tăng hơn 48% so với năm trước, tiếp tục giữ vị trí dẫn đầu và đóng góp hơn một nửa mức tăng kim ngạch xuất khẩu chung của Việt Nam trong năm 2025. Xác định kinh tế tư nhân là động lực quan trọng nhất trong 5 nhóm giải pháp trọng tâm phát triển kinh tế giai đoạn 2026-2030. Bộ Tài chính cho biết cả nước phấn đấu có ít nhất là 2 triệu doanh nghiệp tư nhân hoạt động vào năm 2030. Giai đoạn 2021-2025, thu ngân sách ước đạt gần 9,9 triệu tỷ đồng, gấp 1,4 lần nhiệm kỳ trước. Để góp phần đưa tốc độ tăng trưởng GDP bình quân đạt từ 10% mỗi năm trở lên, Bộ Tài chính xác định ưu tiên ban hành sớm các văn bản hướng dẫn, đưa luật và nghị quyết mới vào thực tiễn ngay trong quý 1 năm 2026, đồng thời hoàn thiện khung pháp lý cho các mô hình kinh tế mới, tạo dư địa cho các động lực tăng trưởng tiếp theo. Theo Bộ Nông nghiệp và Môi trường, Việt Nam phấn đấu trở thành quốc gia xuất khẩu nông lâm thủy sản và thực phẩm chất lượng cao, có vị thế vững chắc trong chuỗi cung ứng toàn cầu, với mục tiêu kim ngạch đạt từ 95 đến 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2030. Để đạt được mục tiêu này, Bộ tập trung hoàn thiện và cụ thể hóa các thể chế định hướng phát triển thị trường nông sản và hội nhập theo các luật chuyên ngành, triển khai cơ chế chính sách tháo gỡ điểm nghẽn, xây dựng chuỗi cung ứng nông sản bền vững. Đồng thời, đầu tư phát triển chuỗi giá trị nông sản sạch an toàn, mở rộng chính sách bảo hiểm nông nghiệp nhằm phòng ngừa rủi ro thiên tai, dịch bệnh. Kính thưa quý vị, trước xu thế sản xuất xanh, kinh tế tuần hoàn và công nghiệp sinh thái đang dần trở thành chuẩn mực trên toàn cầu, thành phố Hồ Chí Minh đang thúc đẩy chuyển đổi các khu công nghiệp hiện hữu theo hướng sinh thái thông minh, qua đó nâng cao sức cạnh tranh và thu hút các nhà đầu tư. Tập đoàn Nhật Bản này đang triển khai dự án nhà máy sản xuất hóa chất hữu cơ tại khu công nghiệp Phú Mỹ 3, thành phố Hồ Chí Minh với tổng vốn đầu tư hơn 4.000 tỷ đồng. Hoạt động trong lĩnh vực sản xuất thuộc ngành công nghiệp nặng trọng điểm, đơn vị chú trọng chọn khu công nghiệp đáp ứng các yêu cầu về bảo vệ môi trường, giảm phát thải, tối ưu chi phí sản xuất và logistics. Chúng tôi đánh giá cao hạ tầng đồng bộ, đạt chuẩn quốc tế cũng như hệ thống cung cấp các dịch vụ tiện ích tại khu công nghiệp này. Điều này không chỉ giúp chúng tôi nâng cao hiệu quả đầu tư, mà còn tạo mối quan hệ hợp tác bền vững với khu công nghiệp. Sau sáp nhập, thành phố Hồ Chí Minh có 59 khu công nghiệp, khu chiết xuất với khoảng trên 5.900 doanh nghiệp đang hoạt động. Trong đó, khu công nghiệp Phú Mỹ 3 đã cơ bản đáp ứng tiêu chí khu công nghiệp sinh thái, hình thành mô hình cộng sinh công nghiệp bước đầu. Ngoài ra, 5 khu công nghiệp là Tân Thuận, Cát Lái, Tân Bình, Bình Chiểu và Hiệp Phước cũng đang được đẩy mạnh phát triển theo hướng sinh thái, kinh tế tuần hoàn, bền vững và giảm phát thải carbon trong giai đoạn sắp tới. Các lĩnh vực tập trung thu hút là công nghệ cao, chuyên ngành logistics.
Ngoài những cái ngành nghề đang thu hút hoạt động tại khu công nghiệp thì chúng tôi tập trung thu hút các dự án có cái công nghệ mới, thân thiện với môi trường, có cái giá trị gia tăng cao theo đúng định hướng phát triển. Định hướng chuyển đổi theo mô hình khu công nghiệp sinh thái thì sẽ là cái cơ sở rất quan trọng cho cái phát triển công nghiệp của thành phố. Trước hết thì sẽ định hướng cho các khu công nghiệp hiện hữu sẽ từng bước chuyển đổi dần theo cái mô hình phát triển khu công nghiệp sinh thái. Cái thứ hai là những cái khu công nghiệp quy hoạch và phát triển mới sẽ đi theo cái hướng này để nó phù hợp với cái định hướng phát triển chung của thành phố. Việc chuyển đổi sang khu công nghiệp sinh thái không chỉ giúp doanh nghiệp giảm từ 10 đến 20% chi phí năng lượng, từ 20 đến 30% nước sử dụng và tối ưu xử lý môi trường, giảm phát thải khí CO2, mà đây là giấy thông hành để duy trì vị thế trong chuỗi cung ứng toàn cầu khi các quốc gia ngày càng yêu cầu cao hơn về sản phẩm xanh, giảm phát thải. Để đón làn sóng đầu tư chất lượng cao trong dài hạn, Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai nhiều giải pháp để tái cấu trúc các khu công nghiệp theo hướng sinh thái và phát triển bền vững. Và xung quanh nội dung này, phóng viên Hoa Trang có cuộc trao đổi với bà Nguyễn Thị Minh Tâm, quyền trưởng phòng quản lý công nghiệp Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh. Xin chào bà, cảm ơn bà đã tham gia trả lời phỏng vấn của chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới. Với định hướng phát triển công nghiệp xanh, công nghiệp sinh thái, Thành phố Hồ Chí Minh đang có những cái bước chuyển như thế nào? Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai 3 cái nhóm chuyển dịch lớn. Thứ nhất đó là tái cấu trúc hệ thống khu công nghiệp, từng bước chuyển đổi các cái khu công nghiệp hiện hữu sang mô hình khu công nghiệp sinh thái, áp dụng các cái tiêu chuẩn về sử dụng năng lượng hiệu quả, tuần hoàn nước và tái chế chất thải. Thứ hai đó là dịch chuyển không gian sản xuất. Các cái ngành mà có nguy cơ mà gây ô nhiễm thì được di dời ra khỏi cái khu vực trung tâm, bố trí vào các cái khu công nghiệp tập trung, nơi mà có cái hạ tầng xử lý môi trường đồng bộ. Còn cái khu vực nội đô sẽ tập trung vào chuỗi giá trị cao, thiết kế, nghiên cứu, dịch vụ kỹ thuật và sản xuất thông minh. Thứ ba đó là thúc đẩy chuyển đổi xanh trong doanh nghiệp. Thì mục tiêu đến năm 2030, Thành phố Hồ Chí Minh hình thành cái hệ sinh thái công nghiệp xanh, thông minh, đáp ứng các yêu cầu của các cái thị trường khó tính như là châu Âu, Hoa Kỳ, cũng như là các cái chuỗi cung ứng toàn cầu mới. Với bước chuyển này thì Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng mục tiêu đạt được về phát triển công nghiệp trong năm 2026 cũng như là giai đoạn đến năm 2030 như thế nào thưa bà? Năm 2026 thì Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng đánh dấu cái bứt phá đầu tiên của một siêu đô thị mới sau hợp nhất, đặt cái mục tiêu tăng trưởng GRDP hai con số là khoảng trên 10%, thì trong đó cái chỉ số sản xuất công nghiệp IIP là tăng 10%. Còn thu hút FDI vào công nghiệp chế biến, chế tạo cũng như là công nghệ cao sẽ tăng trên 15% so với năm 2025. Ngoài ra thì cũng sẽ tập trung hoàn tất quy hoạch lại toàn bộ cái không gian công nghiệp, logistics và năng lượng trên phạm vi thành phố mở rộng. Giai đoạn đến năm 2030, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ hướng tới 3 mục tiêu chiến lược, đó là trở thành cái trung tâm công nghiệp công nghệ cao hàng đầu Đông Nam Á, dẫn dắt cái ngành bán dẫn, trí tuệ nhân tạo, tự động hóa và công nghiệp số, sẽ hình thành cái chuỗi công nghiệp logistics, cảng biển tích hợp, không chỉ đặt cái mục tiêu tăng trưởng xanh mà là tăng trưởng chất lượng, bền vững và có cái khả năng cạnh tranh dài hạn. Vâng, xin cảm ơn bà. Qua những trao đổi vừa rồi có thể thấy việc chuyển đổi các khu công nghiệp theo hướng sinh thái tại Thành phố Hồ Chí Minh đang được triển khai gắn với thực tế phát triển, tập trung sử dụng hiệu quả không gian, nguồn lực và đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững trong giai đoạn tới. Nội dung này cũng đã khép lại chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.